Chào bạn, có hội viên hy vọng mình nói về cung đấu. Mình biết phim cung đấu của Trung Quốc rất được hoan nghênh ở Việt Nam. Đáng tiếc là mình không bao giờ coi bất cứ phim cung đấu. Nhưng mà mình biết rằng tổ sư của phim cung đấu Trung Quốc của bây giờ là phim Hồng Kông Thâm Cung Nổi Chiến vào năm 2004. Và có nhiều người KOL review phim trong vùng tiếng Trung đều chấp nhận rằng đến bây giờ chưa có một bộ phim nào có tốt hơn phim này trên mạng sâu sắc. Lý do chủ yếu là vì phim Thâm Cung Nổi Chiến giống như phim Mỹ là các nhân vật trong đó không có ai là 100% người tốt hay 100% người xấu. Mỗi người đều là bị rơi vào tuần hoàn nhân quả mà mình không điều khiển được. Cuối cùng không có ai là người thắng lợi. Đó khiến khán giả thở dài. Như đây câu nói của Phật giáo, chúng sinh đều đau khổ vì tham sân si. Và đại đa số phim cung đấu tiếp theo, nhân vật trong đó hình như có mặt nạ tuần cố định. Không phải người tốt thì là người xấu, không đen thì trắng, cho nên có kiểu hệ hợp. Thậm chí có một thuật ngữ là hình dung nhân vật nữ chính trong đó là ngu trắng ngộ xá bái thiên, tức là rất xinh đẹp và rất ngây thơ mỗi khi có người muốn làm hại. Dù sao đều là vì có quý nhân giúp đỡ, bản thân mình không cần làm chuyện xấu, nhưng đối thủ sẽ có báo ứng, cuối cùng trở thành người thắng lợi. Bây giờ người ta bảo là phim cung đấu tốt nhất Trung Quốc là甄嬛truyền, chính là vì nhân vật nữ chính trong đó không phải ngu trắng ngộ, biết làm chuyện xấu để bảo hộ chính mình, phù hợp hiện thực nhiều hơn. Hình như ở Trung Quốc chỉ cần không thiết kế nhân vật theo kiểu không đen thì trắng thì đủ làm phim tốt rồi. Nhưng mà dù sao đại đa số phim cung đấu nhà thiên đều không phù hợp với lịch sử nhiều lắm. Tại vì sở dĩ cung phi muốn cung đấu thông thường là vì muốn giúp đỡ gia tộc chính mình lấy được quyền lợi chính trị, cho nên cung đấu và chuyên quyền hổ ngoại là hai mặt của một đồng xu. Nhưng nhà thiên không bao giờ có vấn đề hổ ngoại, cho nên cũng không có lý do cung đấu. Theo chế độ nhà thiên, mỗi 3 năm sẽ mở cửa cho thành viên Bắc Kỳ đưa con cái vào hoàng cung tham gia kỳ tuyển chọn tú nữ, sau đó được sắp xếp làm cung nữ, cung phi hay là ban cho hoàng tử hay quý tộc làm vợ. Và phần cấp của các cung phi đều là được thăng lên theo kinh nghiệm cố định. Đó là quy định hoàng đế cũng không thể đặc biệt thăng chức một cung phi nào đó vì sở thích. Cách duy nhất mà cung phi có thể thay đổi địa vị mình là cung mình trở thành hoàng đế hay là trở thành người được trọng dụng của hoàng đế. Có lẽ các bạn sẽ nghĩ đến Từ Hy Thái Hậu, nhưng sở dĩ Từ Hy Thái Hậu có quyền lợi lớn thế là vì bà là mẹ ruột của hoàng đế Đồng Chỉ, mẹ nuôi của hoàng đế Quang Tử. Sau đó trở thành Thái Hậu rồi, gia tộc của bà cũng không có quyền lợi nhiều lắm. Bà phải hợp tác với hoàng tử khác để củng cố địa vị chính mình. Nói chung, địa vị hoàng gia của nhà Thanh không bao giờ bị hồ ngoại thay đổi. Thậm chí sau khi công chúa lấy chồng rồi, ở nhà chồng, bố mẹ của chồng cũng phải quỳ lại cô dỗ. Tuy nhiên, phim cung đấu có phản ánh một tâm lý sĩ phu suốt lịch sử Trung Quốc, đó là giống như cung phi muốn được hoàng đế sở thích, sĩ phu thì hy vọng được hoàng đế trọng dụng. Bài hát của một trong những ca khúc của phim甄嬛truyền là từ bài thơ Bồ Tát Nhân, nguồn tuổi chồng lên nhau và ánh sáng vắng biến mất của ông Tỉnh Quân vào nhà đầm. Trong đó chính là miêu tả một mỹ nhân dày rơ muộn và xuôi cưng make up, cảm thấy chán nản vì người yêu không ở bên cạnh. Make up rồi cũng vô giá. Thật ra đó là ám chỉ tâm trạng của một sĩ phu tuy có nhiều học vấn nhưng không được hoàng đế trọng dụng, cũng là cảm thấy vô nghĩa. Tác giả ông Tỉnh Quân chính là một người rất tài năng, tuy xuất thân cao quý nhưng cứ thất bại trong khoa cử cho nên chỉ có thể làm quan nhỏ. Câu than thở của ông chính là phản ánh rằng sau chế độ khoa cử được thi hành ở Trung Quốc rồi, có vô số người tài năng không thể thực hiện hoài bão. Có lẽ tâm trạng như vậy cũng có liên quan đến Việt Nam. Mình không chắc người Việt Nam có đánh giá như thế nào, nhưng theo tiêu chuẩn của văn học Trung Quốc, câu chuyện của truyền kiều là mừng một nhân vật nữ tính để ám thị sự bất hạnh của một sĩ phu không cả một hoàng đế biết trọng dụng mình. Tại vì phim cung đấu không phù hợp với lịch sử, cho nên đó không đủ cho mình là một video dài 25 phút. May mắn là sau khi mình hỏi hội viên cũng có thắc mắc vấn đề liên quan nào, có người nhắc đến sự cố hóa giai cấp. Và đó thì liên quan với bối cảnh sáng tạo là sĩ phu mừng nỡ nhân vật để than thở cuộc sống chính mình. Tiếp theo, xin để mình nói về một vấn đề lớn hơn, sự cố hóa và di chuyển của giai cấp. Đầu tiên, chúng ta phải làm rõ một điều là tiêu chuẩn cho phán đoán giai cấp cao hay thấp là gì. Có lẽ sẽ có người nói là tài phú hay quyền lợi,
Nhưng mà trong lịch sử Trung Quốc từng có xuất hiện nhiều thái giám chuyên quyền và có lấy được nhiều tài phú, nhưng trong thời đại của họ không có ai sẽ nói những thái giám có giai cấp cao. Tại vì người ta biết rằng quyền lợi và tài phú của những thái giám là không chính đáng, là bị tận dụng niềm tin của hoàng đế hay là thao túng hoàng đế.